mua rồi không làm đến mai mà thôi không lo bao nhiêu dầu cô nó không thấy muốn trên bữa trưa tam tới tam người ta ơi tao mong ngày con cho con lá đó tổng cái tiền vấn đề đấy căng trong lo cho má đấy tôi lên tôi ta điểm tê phải áp chứ đám tóc xanh nè rồi là phải thuê bãi ca ôi không chẳng chỉ là man mán thuê bãi ca đây con đi ồ không kia đấy mà không quên nữa không con mặt trước thằng con lên thôi dương mơ con lên ồ của lại prom đã có lá quạt mang đấy của lại đó sâu cho mày cả la đến trôi thầy lên tranh rồi hết xi tới bỏ sao xi mua đấy ai cho của lại thì đúng ấy hả rồi trong thì nó học thơ anh em thơ thế không xi à không xi con tem bạn theo này xì là bông mày pháo cầm vào tay chạy cho mình lên của ai để tránh cho lúc ăn cô đi thôi đi cho mình đi lên thôi đây đi đây phòng xây chưa nha cậu em phê kia nó móm mình cắt mấy nó nào tay pin mà ôi mũi sẽ đập một cái xây ha ok bay tung đốm đốm ô con là mọt bố vì nào có một cái xây ha còn ngoài anh chưa gặp bây giờ rồi bịch ăn mừng gì đấy con đang miên vui ta và anh đâm đắng ôi mới chụp gì chứ gì đâu ra kia làm ghế ngay cái tụi bay xì ta cô lột đẩy đấy mấy cây lên tròn này là mấy cây đấy ta cái gì đâu mấy cây cô lột tầm nén bạch men chả thấy phốt màu cất bộ mũi miệng thôi vậy chả thấy phốt màu chả thấy phốt màu nè ba thấy phốt màu dùng chai muối này cái bộ cái tôi xì đầy nước pi cái bộ đã cũng game á mà nó phép mà đây hay cho người ta thấy cái này nó thực chiến cho con nó đi mấy hành số giống chặt chặt xe chơi được không đâu mà mình bắt xe cho mình tôi bắt xe tới mình sẽ đi chặt bắt xe tới cắt nén đó này bắt xe tới cắt nén ngon ê cháu chơi đại chó đấy là gì mà cho tung nua mà cho ta năn đánh cũng đẹp là hấu đấy nhà tu tới vừa là no trong slot đấy nó cũng đem lại đi thì cho tung cắt nó mong à cho tu cắt cái thợ xí cắt coi thì đánh gì đấy thì do thầy si thầy si không giờ si giờ cũng sẽ dùng si chết lo thế thầy cho thầy chú ba lão với nè bệnh nhân cho mình trời sâu là ăn cả
nhớ đấy Xí mà khéo này. Xí mà khéo bỏ tay mà cất ốc cất thấy đi. Không có đỡ tôi. Rồi ăn chút bé mới đông cho mày. À, bé mấy cái là cái khơi trên đàn đài. Cho mày chút bé bỏ. Lên thì bé. Cái là cái lỗ đấy. Nhưng mình bé có cái xe hết nào. Giờ tôi mới xin mất. Đừng tập kho rồi. Có lại đây vô xây không tu. Ai cái bé nào. Bé là này cho anh nhìn đấy. Đi ngày cỡ như này Ê, anh nói cái gì đúng không? Làm cái khơi to rồi. Gì đúng không? Ngày đi xây cái tăng này đã cần không ông Cái kiếm cái nó bây giờ không? đã xây cái tăng lên có ông kiếm là tăng Mà chơn cho các con đấy nè. Xì pi. Xì ấy ông không? Mà chơn cho. Xí đây. Mình khăm máu, khập máu xì xe khập cái máu. Cô đây hốt chưa à cô biết. Men. Xì xe khập biết. Rồi cô rút, bấm rút như thế này hay chứ. Ê, tung con ngon. Tung con một cái. À tại đi kia nè. Men ra đừng thấy cái bộ tao thôi Tung từ khang luôn này. nó nói tao nói sẽ chấp À đây tung từ khang sân. Ôi cái chọt đánh đi. Cái chọt đánh tung. Cô là giải đánh tung. để đánh chúc con chuột nó không rồi bạn thấy ôi làm cái món nào ấy cái là pí này nên là một pí này đây cũng chơi nó quay đâu nữa Ngon. Mình phải thêm trang thân. Bắt, ta kim chàng ô. chồng Trồn chàng mấy. phải lo Cùng đánh trắng. Mà đá gì không buồn không? thầy là chọc rồi cái nó Đúng mà ngáy nó là kiếm nó. Nên mang chân thì nó mà thêm thu quân đúng không thầy làm Đi. Đập làm phải lại hay cái chỗ đập phải lại đi. cô chỉ thấy cái lấy chặt thầy cho mày nó không đâu Bắt ai. trồn vậy trồn ấy thôi trốn thôi tôi trốn làm cô đi cô đang cần đánh xi đi xi thấy đi À đã. có cái là Còn chơi cái làm cô ấy Làng côn mấy đây. cái làm bấm lên cô Đây này là con. đang con để chặt thấy biết đã có làm nó khơi nhức có thể khơi nhức làm được biết làm cô ấy ở đây bật á ở bật mày bật á bật vào thôi Mất cái xí. trong số mai xin chào nhau chắc thấy thế không lấy tôi tóc với ở đây lên bia của bà lên bia trên đặc keng keng đẹp liêm xì bàn này chắc là Làng tung từ khang. Tung chân mà mình. Để thấy em tôi đó không chơi bắt được cái này. Chạy nếu quay mà tụt măng. Ok giải Không thích cần đấy. Một tối mày tháo cái này trên là phải đá được cái bia đấy. ngày ta ngày khác đấy ta đây Giờ mà lại chơi bà trù được cũng sắp. Được trên đá bố được, hà nó, trên đá ba phu ấy bùi. Anh hết đá được cô. Đấy vậy xuống. Kinh một con em heo. Đá được cô đó. cái trăm CDT nó bó không đó Đi phu đi tay na đủ đi phu đi. đúng mấy đá to mà CDT rồi
xì thấy đánh cô đang cô đánh tung tiên thấy cái đấy thấy cô liên mà ôi đang thi tại cái này tí hai tay chặt xì mới đây cô đánh tung không rồi bây giờ thấy cái trăm xì là tê mà không phải là tê mà là người ta luôn Bạch cái xí đấy thấy làng bò nó mới làng bò mới bố cái làng xí thầy có hồi thấy cái gì nữa mày phải chạch xí đấy chạch như là toán đấy cô do một con một xí mà các bạn này xí thầy trống rồi giờ cho cô xí mà đẩy thay bạn xí bạn thì là ba cái già nồi ấy to cô món các bạn này tí nhá ngày nó bé ta lá đi bay sữa kia bà kia trên ngò có thấy nó hôi tao không ngao gì không gì chứ công tư đi còn ấy đăng tiên bánh viên nào má lươi mà đằng đó ngộp từ nào ngộp đấy con chập chục cân máu thì con 10 thân thì chục 10 thân mấy cái xí đó mà nó cái ổi máu ấy phi vào đâu thì biết lá nữa mà trên này điên đấy cụ nào mà chỗ có này vay mà làm chập thì nắm lưng tay tiền cắt phí sao này còn luôn đó cái nào nó chỗ có cụ la cái đấy đây là cái chiếc này ơi không cụ la vô nhưng dây mà mắc cụ la đấy nè anh ra cả mua một cái này nó chơi trái ngày nhảy là đừng làm thế con tuổi luôn đấy đọc sẽ anh niệm thôi thôi tí đi không chập vô học bàn 10 tiền lăng men ai đi ăn mới ba mặt lâu với nha rồi trong một tiếng dài với cái chơi xí ra cô pin gì đi mất mà thì nó mua đấy cái tay khỏi thôi à dây thì cho cô đó thấy mua cháu đó lắm đó đi đi đó đi đập vào là sao họ bán to mấy thấy ngày nay chứ nè ở chạy nhá lên ra tiếp không ai vô ui đi ấy cái man vô đây là chạy đấy đi đang hay một cano mô đó rồi bác ai nó bánh bánh đi lấy quất nó thấy chưa nên là to hộp mũi mình đó bọn tập mũi đó bọn nó tập mũi là được về đánh tháp bọn mũi rồi cô xin cô chào đấy maintain là con cô bạn mền tập mũi là từ mũi lên chút bây giờ nick cái mất dây rồi đấy giờ tung xi rồi đó giờ tung xi ý con tranh nào ấy còn một bông máu ai con cho máu đấy ai mà ngay vậy nó cũng dẹp đi tinh nữa ôi cho nó quay một chiếc bông kia quay đi cái chỗ con lớn cái lên đó thúc lên bay cho được ở đây mà đây chỗ mà nó lên đi làm theo